lấp một cái trước ha. Thì switch opener thì có những cái nhà chúng ta sẽ cho cái tên switch vào đây, nó có những cái nhà nó mạnh hơn nó sẽ bung ra, thì ta sẽ lấy nó ra. Nó sẽ có một cái độ bóng ít hơn, một dạo bôi vào trên stem, bôi đều hết. Thì các bạn muốn nó như thế nào thì tùy các bạn, muốn cho nhiều thì các bạn quét nhiều, mình khuyên nghỉ quét ít hơn khỏi bị overload rồi. Để lại đây. Các bạn nghe sao thấy hả? Con này là đã lắp rồi. Con này là chưa lắp. Thì cơ bản nó cũng giống nhau nhưng mà con chưa lắp thì sạn hơn một chút hả?